Xin chào các bạn. Hôm nay, Sử Việt Address xin gửi tới các bạn bài viết của Minh Tiến có tựa đề Những điều ba que hải ngoại không bao giờ dám thừa nhận. Sự thật đằng sau những lời nói dối. Có một nhóm người tự nhận mình là chiến sĩ tự do, người yêu nước chân chính, nhưng thực chất lại là những kẻ phản bội tổ quốc, núp bóng tự do dân chủ để tuyên truyền những luận điệu xuyên tạc, chia rẽ dân tộc. Chúng được coi là lũ ba que hải ngoại, chuyên nhân danh tự do, dân chủ, nhân quyền để đấu tranh cho người dân Việt Nam. Nhưng liệu chúng có dám thừa nhận sự thật về chính mình? Hôm nay, Sử Việt Address sẽ vạch trần những sự thật bị ổi mà nhóm người này không bao giờ dám nói ra. Chúng sợ sự thật, sợ lịch sử và sợ cả lương tri của chính mình. Nếu bạn muốn biết chúng đã lừa dối thế giới như thế nào, hãy cùng tôi đi vào hành trình khám phá này. Đừng quên theo dõi kênh, nhấn chuông để nghe những phân tích chuyên sâu từ Sử Việt Address các bạn nhé. Những sự thật ba que hải ngoại luôn tránh né. 1. Chúng không đại diện cho người Việt hải ngoại. Cộng đồng người Việt ở nước ngoài là một tập thể đa dạng, với hàng triệu con người luôn hướng về quê hương bằng tấm lòng chân thành. Họ xây dựng cuộc sống mới, đóng góp cho đất nước thông qua kiều hối, đầu tư và gìn giữ văn hóa dân tộc. Thế nhưng, nhóm ba que lại cố tình đội lốt đại diện cộng đồng để phục vụ mưu đồ chính trị cực đoan. Chúng không đại diện cho số đông, mà chỉ là một nhóm thiểu số ôm mộng phục hồi một chế độ đã bị lịch sử loại bỏ. Bằng chứng không thể chối cãi. Những kẻ gào thét về tự do thực chất chỉ muốn kéo đất nước trở lại quá khứ đau thương. Tuyên bố của Hội Người Việt tại Texas 2022: chúng tôi phản đối mọi hành động chia rẽ dân tộc. Đa số người Việt ở Mỹ mong muốn hòa giải và xây dựng đất nước. Khảo sát của VietFactCheck 2023: 87% người Việt tại Canada được hỏi cho biết họ không ủng hộ các nhóm cực đoan chống phá Việt Nam. Tại sao chúng không dám thừa nhận điều này? Bởi nếu thừa nhận sự thật này, chúng sẽ mất đi cái cớ đấu tranh vì dân tộc. Chúng cần núp bóng cộng đồng hải ngoại để che giấu bản chất thiếu tính chính danh và bị cô lập ngay trong chính cộng đồng người Việt. Bạn hãy suy ngẫm, nếu thực sự chúng được ủng hộ, vậy tại sao các cuộc biểu tình của chúng chỉ lèo tèo vài chục người? Tại sao đa số kiều bào lại quay lưng với chúng? Bạn có bao giờ thấy một nhóm tự cho là đại diện cộng đồng, mà lại bị chính những người trong cộng đồng xa lánh? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn bên dưới phần bình luận của video nhé! 2. Chúng từng là tay sai của kẻ thù của dân tộc và sống nhờ ngoại bang. Lịch sử không bao giờ quên sự thật đau lòng. Nhóm ba que đã và đang là công cụ trong tay các thế lực thù địch, chuyên nhận tài trợ để chống phá đất nước Việt Nam thân yêu của chúng ta. Đây không phải là suy diễn, mà là sự thật được tài liệu lịch sử ghi nhận rõ ràng. Bằng chứng không thể chối cãi. Tài liệu mật CIA giải mã năm 2018 tiết lộ hàng loạt nhân vật ba que nổi tiếng đã nhận hàng triệu USD từ các tổ chức chống phá Việt Nam. Trong đó có cả những nhà hoạt động dân chủ mà báo chí phương Tây ca ngợi. Phóng sự điều tra của BBC 2020 chính thức xác nhận mạng lưới tài trợ ngầm từ các tổ chức cực hữu Mỹ cho các nhóm đấu tranh ở hải ngoại. Lời khai của cựu đặc vụ CIA Philip E. Chúng tôi đã nuôi dưỡng nhiều nhân vật chống cộng người Việt như một phần trong chiến dịch phá hoại lâu dài. Bản chất thật sự của cái gọi đấu tranh dân chủ. Những cái tên bị lật tẩy. Nguyễn Văn Đài bị phát hiện nhận hàng trăm ngàn USD từ NR, Tổ chức Dân chủ Quốc gia Mỹ. Phạm Đoan Trang được đài RFI do Pháp tài trợ, trả lương hàng tháng để viết bài chống phá. Hoạt động điển hình. Tổ chức biểu tình phá hoại hình ảnh Việt Nam ở nước ngoài. Tuyên truyền xuyên tạc tình hình đất nước. Kích động bạo loạn thông qua mạng xã hội. Tại sao chúng không dám thừa nhận? Bởi vì một là sẽ lộ rõ bộ mặt đấu tranh vì tiền thay vì lý tưởng cao đẹp nào. Hai là mất đi cái vỏ bọc nhà hoạt động độc lập mà chúng dày công dựng lên. Ba là không còn được các tổ chức nước ngoài tin tưởng rót tiền. Bạn có biết nhiều nhà đấu tranh sau khi bị lật tẩy đã thú nhận chúng chỉ làm theo đơn đặt hàng của các tổ chức nước ngoài, với mức lương lên tới 5.000 đến 10.000 đô la Mỹ trên tháng. Các bạn thân mến, hãy cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn về bè lũ dân chủ cuội này nhé. Cảm ơn các bạn. Đừng quên nhấn chuông để nhận thông báo sớm nhất từ Sử Việt Address. 3. Chúng luôn xuyên tạc lịch sử. Trong khi cả dân tộc Việt Nam tự hào về lịch sử hào hùng 4.000 năm dựng nước và giữ nước, nhóm ba que hải ngoại lại cố tình bóp méo sự thật, xuyên tạc lịch sử để phục vụ mưu đồ chính trị đen tối của chúng. Chúng luôn tuyên truyền rằng Việt Nam mất tự do,
nhưng lại cố tình lờ đi những thành tựu không thể phủ nhận của đất nước ta. Bằng chứng lịch sử khẳng định sự thật. Một là thống nhất đất nước, kỳ tích thế kỷ 20. Năm 1975, Việt Nam đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử, thống nhất đất nước sau 21 năm bị chia cắt bởi Hiệp định Ghent 1954. Theo thống kê của UNESCO, đây là một trong số ít các quốc gia trên thế giới thành công trong việc thống nhất đất nước bằng con đường hòa bình sau chiến tranh. Giáo sư Khalil Thayer, Đại học New South Wales, nhận định Việt Nam là điển hình hiếm hoi về hòa giải dân tộc sau nội chiến. Hai là phát triển kinh tế thần tốc. Từ một nước nghèo đói sau chiến tranh, Việt Nam đã vươn lên thành quốc gia có thu nhập trung bình, theo phân loại của Ngân hàng Thế giới 2022. GDP tăng trưởng trung bình 6 đến 7% trên năm trong 30 năm qua, số liệu IMF. Xuất khẩu đứng top 20 thế giới, vượt qua nhiều nước trong khu vực. Ba là tự do thật sự của nhân dân. Chỉ số hòa bình toàn cầu, GPI, xếp Việt Nam an toàn hơn Mỹ, theo IEP 2023. 94% người dân hài lòng với cuộc sống, khảo sát của PwC Research 2022. Không còn cảnh bom rơi đạn lạc như thời Mỹ Ngụy. Tại sao chúng cố tình xuyên tạc? Thứ nhất, che giấu tội ác lịch sử của chế độ cũ. Chương trình Phượng Hoàng giết hại hàng ngàn người yêu nước. Thảm sát Huế 1968 với hơn 5.000 dân thường bị sát hại, nhiều cuộc thảm sát ghê rợn khác nữa, như thảm sát nhà tù Phú Lợi, thảm sát Mỹ Lai, vân vân. Thứ hai, phủ nhận thành tựu của đất nước để biện minh cho sự tồn tại vô nghĩa của chúng. Thứ ba, để chúng được làm công cụ, làm tay sai cho các thế lực thù địch bên ngoài. Bạn có biết, cùng một nhóm người này từng tuyên bố Việt Nam sẽ sụp đổ sau 1975, đổi mới sẽ thất bại. Nhưng chúng đã sai tất cả, và giờ vẫn tiếp tục sai. Các bạn đừng bỏ lỡ, phần tiếp theo sẽ vạch trần những các luận điệu xuyên tạc này. Nhấn theo dõi và chuông để nhận thông báo sớm nhất từ Sử Việt ARED. 4. Kiếm tiền từ hận thù, bôi nhọ dân tộc. Bán rẻ lương tâm, kiếm tiền từ máu và nước mắt đồng bào. Những kênh YouTube phản động đang trục lợi trắng trợn bằng nghề buôn hận thù. Thu hàng chục ngàn USD từ quảng cáo nhờ nội dung xuyên tạc, theo báo cáo của Viết Phát Chết 2023. Bịa đặt tin giả về Việt Nam để câu view, bất chấp sự thật đất nước đang phát triển vượt bậc. Nhận tài trợ từ các tổ chức thù địch với mức 5.000 đến 10.000 đô la Mỹ trên một video, theo điều tra của BBC. Lợi dụng tự do ngôn luận để đầu độc giới trẻ. Các bạn đừng bỏ lỡ, phần tiếp theo sẽ vạch trần những các luận điệu xuyên tạc này. Nhấn theo dõi và chuông để nhận thông báo sớm nhất từ Sử Việt ARED. 5. Chúng không dám nhìn nhận tội ác trong quá khứ. Những kẻ này luôn né tránh lịch sử. Những tội ác lịch sử nhóm Ba Que luôn trốn tránh, sự thật đau lòng không thể chối cãi. Hãy cùng nhìn thẳng vào những bằng chứng lịch sử không thể phủ nhận mà nhóm Ba Que luôn tìm cách che giấu. Một là thảm sát Huế 1968, nỗi đau xương máu. Hơn 5.000 thường dân vô tội bị sát hại dã man. Bằng chứng, báo cáo của Ủy ban điều tra quốc tế 1968 và tài liệu giải mật Lầu Năm Góc. Phỏng vấn của nhà văn Hoàng Phủ Ngọc Tường. Hai là chương trình Phượng Hoàng, bộ máy giết người có hệ thống. Hơn 40.000 người yêu nước bị tra tấn, thủ tiêu. Theo nhà sử học Gabriel Conco, đây là một trong những chương trình khủng bố đẫm máu nhất thế kỷ 20. Ba là phản bội tổ quốc, dân quần đảo Hoàng Sa cho Trung Quốc 1974. Tài liệu mật Bộ Ngoại giao giải mật năm 2018 xác nhận chính quyền Sài Gòn đã ký thỏa thuận nhượng bộ chủ quyền. Tại sao chúng không dám nhìn nhận? Vì sẽ lộ rõ bản chất phản dân tộc. Vì sợ mất nguồn tài trợ từ các thế lực thù địch. Vì không thể đối mặt với sự thật về một chế độ đã sụp đổ vì mất lòng dân. Bạn có biết, cùng những kẻ hô hào chống Trung Quốc lớn tiếng nhất lại chính là hậu duệ của những kẻ đã dâng Hoàng Sa cho Trung Quốc. Các bạn hãy cùng Sử Việt ARED thảo luận nhé. Thứ nhất là, theo bạn, vì sao chúng dám làm ngơ trước những tội ác kinh hoàng này? Thứ hai là, làm thế nào để thế hệ trẻ nhận diện rõ âm mưu xuyên tạc lịch sử? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn bên dưới. Mỗi bình luận chân thực là một đóng góp để bảo vệ sự thật lịch sử, là một lòng yêu quê hương đất nước. Các bạn đừng quên nhấn chuông thông báo để cùng Sử Việt ARED tiếp tục hành trình bảo vệ chân lý nhé. Lời kết, chân lý sáng ngời và tiếng gọi tổ quốc.
Hỡi những người con đất Việt, sự thật mãi mãi là ánh hào quang rực rỡ xóa tan mọi bóng tối dối trá. Những kẻ ba que hải ngoại sẽ không bao giờ dám đối diện với lịch sử, bởi trong thâm tâm, chúng biết rõ rằng chúng đã phản bội máu xương cha ông, bán rẻ dân tộc, đánh mất tư cách làm người Việt Nam. Nhưng chúng ta, những người con lạc hồng chân chính, sẽ không bao giờ để bất kỳ thế lực nào xuyên tạc lịch sử vẻ vang của dân tộc. Các bạn hãy hành động ngay hôm nay để bảo vệ sự thật. Một là chia sẻ rộng rãi video này, mỗi lượt chia sẻ là một mũi tên bắn thẳng vào mặt những kẻ xuyên tạc. Hai là đăng ký kênh Sử Việt AZ, tiếp thêm sức mạnh cho tiếng nói chân chính. Ba là nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ sự thật lịch sử nào. Dân tộc Việt Nam đã viết nên những trang sử vàng bằng máu và nước mắt. Giờ đây, chúng ta phải viết tiếp bằng trí tuệ và tinh thần đoàn kết. Các bạn hãy cùng lan tỏa sự thật, vì một Việt Nam muôn đời tự hào. Các bạn hãy viết vào phần bình luận lời yêu nước nồng nàn nhất để gửi tới tương lai cho con cháu nước Việt. Hãy đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo ngay để trở thành chiến sĩ bảo vệ chân lý cùng Sử Việt AZ. Xin chân thành cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào 19 giờ 30 ngày mai.